Xin chào tất cả mọi người, mình tên là Hiếu. Nhóm của mình gồm có 4 thành viên. Thành viên thứ nhất là mình, Bùi Trung Hiếu. Thành viên thứ hai là anh Nguyễn Toàn Thắng. Thành viên thứ ba là Lương Đức Minh và thành viên cuối cùng là Ngô Thành Đạt. Về phân công nhiệm vụ thì mình chủ yếu làm về giao diện và các chức năng nhỏ của trang. Anh Nguyễn Toàn Thắng thì làm về các chức năng chính của trang và Lương Đức Minh thì làm chức năng và giao diện của trang đăng ký và trang đăng nhập. Sau đây mình sẽ giới thiệu về bài của nhóm mình. Như các bạn thấy thì đây là trang chủ của nhóm mình. Trang chủ dùng để giới thiệu về các chức năng của trang. Sau đây mình sẽ đăng nhập. Hiện tại là chưa có tài khoản nên mình sẽ phải đăng ký một tài khoản mới. Sau khi đăng ký xong rồi mình sẽ đăng nhập. Đây là giao diện chức năng chính của mình. Sau đây mình sẽ giới thiệu từng chức năng một, bắt đầu từ các chức năng chính của trang. Đây là các chức năng dùng để phát các âm thanh tùy theo người dùng chọn. Đây là âm thanh mưa, đây là tiếng sấm, đây là playlist dùng để phát các âm thanh theo từng mục đích. Đây là product là năng suất hơn, giúp làm việc năng suất hơn, giúp thư giãn hơn, chặn tiếng ồn và các playlist khác. Mình còn ngoài playlist ra thì trang của mình còn có cả phát âm nhạc là music. Music này là lấy từ trên Spotify xuống. Sau đây mình sẽ giới thiệu các chức năng nhỏ hơn của trang. Thứ nhất là đồng hồ Pomodoro, gồm có 3 thành phần, thời gian 3 thành phần. Thứ nhất là thời gian làm việc, thứ hai là thời gian nghỉ ngơi và số chu kỳ của một Pomodoro. Khi mình nhấn thì khi thời gian làm việc hết thì thời gian nghỉ sẽ chạy, và khi thời gian nghỉ hết thì số vòng sẽ được cộng lên 1 và đồng hồ làm việc lại được đếm lại từ đầu. Đây là chức năng to do list. Mình sẽ nhập cái thêm một tab vào thì chúng ta có thể xóa easy set sang lại, thì tab đấy vẫn sẽ không mất và mình sẽ xóa đi. Chức năng thứ hai của trang là có nhập văn bản. Mình sẽ thử một văn bản và lưu file để lưu về máy, và mình có thể lấy file lên từ máy lên vào đây. Đó là tất cả chức năng của trang của mình.